Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Trung Quốc, 20.000 tấn thịt lợn đông lạnh được luân chuyển lưu kho và 32.000 tấn được thu mua tích trữ. Huachu.com đã đưa ra thông báo về các vấn đề liên quan đến giao dịch đấu thầu, xuất khẩu và giao hàng xuất khẩu luân phiên thịt lợn đông lạnh dự trữ trung ương vào ngày 26 tháng 1 năm 2024. 20.000 tấn thịt lợn đông lạnh được luân chuyển lưu kho dự trữ. Thời gian giao dịch sẽ diễn ra từ 8 giờ 30 đến 11 giờ 30 ngày 26 tháng 1 năm 2024. Thông báo về các vấn đề liên quan đến giao dịch đấu thầu mua và dự trữ thịt lợn đông lạnh dự trữ trung ương vào ngày 26 tháng 1 năm 2024. Giao dịch đấu thầu thu mua và tích trữ này là 32.000 tấn. Thời gian giao dịch là từ 14 đến 17 giờ ngày 26 tháng 1 năm 2024. Tình hình thịt lợn quý 2 của Trung Quốc dự kiến sẽ tốt hơn năm ngoái. Liu Liugong, Giám đốc vụ thị trường và công nghệ thông tin, Bộ Nông nghiệp và Nông thôn cho biết, gần đây chúng tôi đã tổ chức cho các chuyên gia, hiệp hội, ngành nghề và các doanh nghiệp chủ chốt tiến hành các cuộc hội thảo đặc biệt. Mọi người đều tin rằng số lượng lợn vừa và lớn ở quy mô lớn, các trang trại chăn nuôi lợn quy mô sẽ tăng 3,7% so với cùng kỳ vào tháng 12 năm 2023. Số lợn này sẽ được bán trong 1 đến 2 tháng tới. Điều này cho thấy nguồn cung lợn trên thị trường vẫn còn tương đối lỏng lẻo và lợn chăn nuôi có khả năng tiếp tục thua lỗ sau Tết Nguyên đán. Đồng thời cũng phải thấy rằng với việc điều chỉnh số lượng lợn nái sinh sản, số lượng lợn con mới sinh cũng có sự sụt giảm tương ứng. Theo dõi, số lượng heo con sơ sinh trên toàn quốc đã giảm so với cùng kỳ kể từ tháng 10 năm ngoái. Điều này cũng cho thấy việc cắt giảm năng lực sản xuất đã đạt được hiệu quả nhất định. Quý 2, tình hình được kỳ vọng sẽ tốt hơn so với cùng kỳ năm ngoái. Tiếp theo chương trình là bản tin nổi bật trong nước tuần qua. Giá cước vận chuyển tăng phi mã, thủy sản, đồ gỗ đứng ngồi không yên. Bắt đầu từ tháng 1 năm 2024, cước vận chuyển hàng hóa đi Mỹ, Canada và EU tăng gấp đôi so với tháng 12 năm 2023. Trong ngành nông, lâm, ngư nghiệp, xuất khẩu đồ gỗ và thủy sản là hai ngành chịu áp lực lớn nhất từ việc tăng giá cước này, do phần lớn các sản phẩm được xuất đi các thị trường Mỹ và châu Âu. Nguyên nhân của việc tăng giá cước vận chuyển hàng hóa được giải thích là 80% lượng hàng hóa đi bờ đông nước Mỹ, Canada và EU đều qua kênh đào Suez do căng thẳng Iran-Hamas, nhóm quân Yemen tấn công các tàu đi qua Biển Đỏ để qua kênh đào này. Trà Vinh vận động hộ chăn nuôi tiêm vaccine dịch tả heo châu Phi. Trong những tháng cuối năm, nhiều hộ chăn nuôi sẽ tái đàn nhằm tạo nguồn cung ứng cho thị trường phục vụ dịp lễ, Tết Nguyên đán. Theo dự đoán, đàn heo có thể phát triển lên tổng đàn khoảng 350 đến 360.000 con. Trong khi đó, vào dịp cuối năm, thời tiết chuyển mùa là điều kiện thuận lợi để các mầm bệnh phát triển và gây bệnh. Đến nay, dịch tả heo châu Phi đã có vaccine phòng bệnh nhưng chưa được tiêm phòng rộng rãi trên đàn heo của tỉnh nên nguy cơ dịch bệnh sẽ tiếp tục phát sinh. Do vậy, tỉnh đã vận động các hộ chăn nuôi tiêm phòng vaccine dịch tả heo châu Phi. Xuất khẩu cá tra kỳ vọng khởi sắc khi Trung Quốc bắt đầu gom hàng cho dịp Tết. Từ cuối năm 2023, các doanh nghiệp Trung Quốc tích trữ hàng để cung cấp cho nhu cầu khổng lồ trong dịp Tết Nguyên đán cho khách sạn, nhà hàng và ngành dịch vụ du lịch. Đây là một trong những động lực cho xuất khẩu cá tra của Việt Nam trong năm 2024. Năm 2024, ngành cá tra đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu đạt 2 tỷ USD, tăng 11% so với năm 2023. Vasep kỳ vọng Trung Quốc sẽ là khu vực tăng trưởng cao về tiêu thụ cá tra, đặc biệt sau khi nước này dỡ bỏ hạn chế đối với hàng hóa nhập khẩu để phòng dịch COVID-19. Việc nới lỏng chính sách kiểm soát xét nghiệm axit nucleic phần nào đó giúp cải thiện nhu cầu thực phẩm và hải sản của thị trường này. 40 tấn thịt heo nhiễm bệnh, nguy cơ lây lan, suýt bị tuồn ra thị trường. Cơ quan chức năng phát hiện 40 tấn thịt lợn nhiễm virus dịch tả châu Phi và dịch tai xanh trong 2 kho đông lạnh trên địa bàn huyện Chương Mỹ, Hà Nội. Kết quả xét nghiệm của Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương, Cục Thú y cho thấy cả hai mẫu đều dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi, một mẫu dương tính với virus PAS dòng Bắc Mỹ, bệnh tai xanh. Đối với hai virus trên là virus gây dịch bệnh nguy hiểm, gây lây lan dịch bệnh thuộc diện phải công bố dịch. Toàn bộ số hàng hóa vi phạm được Ban chỉ đạo 389 huyện Chương Mỹ chỉ đạo các lực lượng chức năng giám sát buộc cơ sở tiêu hủy toàn bộ. Thêm nhiều sản phẩm được xuất khẩu chính ngạch. Trong chuyến công tác tại Trung Quốc mới đây, Thứ trưởng Trần Thanh Nam cho biết
Trong các cuộc gặp gỡ, hai bên đã bàn bạc thống nhất được nhiều vấn đề liên quan đến lĩnh vực nông nghiệp nông thôn. Ông Nam cho hay, khi làm việc với Tổng cục Hải quan Trung Quốc, hai bên đã thống nhất hoàn chỉnh bổ sung một số nội dung để ký 3 nghị định. Xuất khẩu thủy sản khai thác tự nhiên, xuất khẩu cá sấu nuôi, xuất khẩu khỉ nuôi từ Việt Nam sang Trung Quốc. Hay như đối với sản phẩm chăn nuôi, họ đồng ý xem xét hồ sơ cho Việt Nam xuất khẩu gia cầm vào thị trường nước này. Đây là tín hiệu tích cực đối với người dân Việt Nam. Gần 130 con gia súc, gia cầm ở Lạng Sơn chết rét. Từ ngày 22 tháng 1 đến nay, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra rét đậm, rét hại trên diện rộng, ảnh hưởng đến cuộc sống, sinh hoạt của người dân. Trong đó gia súc, gia cầm ốm chết khá nhiều. Theo báo cáo của ngành chức năng Lạng Sơn, tại địa phương đã có gần 130 con trâu, nghé, bê, dê, ngựa, lợn bị chết do rét buốt kéo dài. Trước tình hình rét đậm, rét hại xảy ra trên địa bàn tỉnh những ngày qua, các cấp các ngành liên quan trên địa bàn tỉnh đã triển khai đồng bộ các giải pháp để ứng phó. Trong đó có việc đẩy mạnh tuyên truyền, tổ chức kiểm tra trực tiếp tại cơ sở và hướng dẫn người dân các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!